Alo, hola thì tôi đã trở lại. Thì hôm nay chúng ta tiếp tục học về AI cho MATLAB. Và chúng ta sẽ nghiên cứu ba cái link này. Có thể việc ghim thẻ bạn sẽ mỗi lần bạn mở lại trên web thì bạn sẽ sao nhỉ? Mỗi lần mở lại trên web thì bạn sẽ mở lại cái thẻ cũ là ghim. Công tác 2, công tác 3, tầm sáng cho hay đau bụng. Đau bụng mất. Đấy, con vợt ở sáng này có em chờ đợi xíu tôi đi quay lại. Còn buổi sáng thì tôi hay đau bụng. À, có cái mẹ gì đâu mà xin hết. Bắt một đây. Thì bạn có đọc cái nhiệm vụ của tab rồi bạn làm theo không? Nếu bạn làm biến với tôi thì bạn copy paste rồi nha. Nghe một bài ca khúc để coi theo yêu đời. Về ảnh, coi múa. Tôi thích múa, thích nhạc cụ dân tộc, nhạc dân gian, ca dao, tục ngữ, thích những cái gì truyền thống.
FTU là cái trường ngoại thương ở Hà Nội. Thì ngoại thương ở Hà Nội được mệnh danh là Harvard, Harvard chùa Láng. Thì ngoại thương Hà Nội nó ở chùa Láng này, gọi là Harvard chùa Láng thôi. Đây, Harvard chùa Láng thôi. Harvard thì gái sinh rất là nhiều, người xinh người giỏi người giàu. Ngày xưa tôi đi lang thang ở chùa Láng, đi ăn vặt, uống trà sữa, chân trâu kiểu. Có gặp cái chùa đây này, ở Harvard chùa Láng. Harvard chùa Láng. Nghe trong này xinh lắm. Mình cái là thương là auto xinh rồi. Không, ta tiếp tục. Cuộc đời đó là đơn giản, đừng cho nó phức tạp. Khi có đáp án ở mọi thứ thì cứ thế mà đọc. Còn gì thì đánh đố nhau. Đọc để hiểu bản chất thôi. Chứ còn dù bạn làm không làm thì bạn nhớ gì đó. Thì cốt ra phải cốt của bạn. Kiểu coi xem cái bản chất của deep learning là cái gì. Sau rồi ứng dụng. Vớt chùa Láng. Tôi không hiểu tại sao bọn gái lại thi vào Harvard nhiều, thi vào chùa Láng này. Toàn bọn gái xinh, hoa hậu Việt Nam toàn ngoại thương, tụi Mỹ Linh rồi gì cũng toàn Mai Phương Thí toàn ngoại thương. Thương là đẹp nhất, rồi tới học viện báo chí và tuyên truyền, viện hành chính quốc gia rồi ngoại giao các kiểu, toàn là gái. Và tôi mê gái đẹp không, bữa nào có gái đẹp là tuổi có tôi. Cái đẹp mà không mê là nghe cái gì, cái đẹp mà thôi sao đang có vấn đề rồi. Năm lại với gái ngoại thương, gái xinh ngoại thương, có sợ xinh thế chết con mất. Gái xinh ngoại thương, ôi giời đẹp thế. Đẹp, đúng là hot girl baby cute, đúng thế bạn, chết quá duyên dáng luôn. Ô mặt trong cái dân tộc này, cái này thì chết thật. Dù đẹp theo kiểu bác học này, mình xinh thế, hoa hậu này, chả biết con này tên gì nhưng mà thương đẹp thế. Hình như diễn viên Hàn Quốc đấy nhỉ. Ôi nó làm lại rồi, phải đắp một con tên rồi phải làm lại từ đâu. À không sao. Cô này ngược ngược có vẻ hơi lép, đúng rồi.
Mình phải to thì mới đẹp chứ. Bây giờ các cụ mà nhìn các cháu thế này chắc các cụ biết sợ. Ôi sợ. Tôi nghĩ cái trang này tổng hợp từ nhiều nguồn nhưng chưa chắc gái ngoại thương đâu. Chắc còn lấy linh tinh ở đâu. Ôi giời. Ôi giời. Ôi giời. Ảnh này lấy từ đâu đâu. Ôi giời. Cái đây gọi là gì? Lùn quý phái. Lùn gọi là lùn quý. Cái này lấy ở ngoài rồi. Cô giáo Thảo à? Cô giáo Thảo rồi. Răng học bắp. Trời ơi. Ôi, cô gái là thế nào? Quá. Các con gái Việt Nam có những nét đẹp nó rất là nữ tính, không giống như nước ngoài. Ta sẽ nghe một vài ca khúc về tình yêu. Chọn đời bên em cái gì của phía Lý Hải luôn. Cái bài đấy bài gì nha? Cung đàn của em. Bài này lâu rồi. Lý Hải. Như là giấc mơ làm lòng thêm say, theo làn gió mang yêu thương về đây. Ánh mắt hôm nào đã làm cho anh ngất ngây, không còn giá băng của ngày hôm qua, không còn vấn vương ký ức rồi sẽ phải nhòa. Vì giờ có em rồi, mình bên nhau đâu quên bao buồn đau. Sẽ mãi mãi bên em người ơi, sẽ mãi mãi bên em chẳng muốn xa rời. Hãy để chuyện tình nhẹ rơi như phim đàn, nhẹ lướt gió ngàn. Mình mãi bên nhau từng phút giây, sẽ mãi mãi bên em người ơi, sẽ mãi mãi bên em chẳng muốn xa rời. Dù rằng cuộc đời còn nhiều khi hay phũ phàng với bao trái ngang, hãy giữ trong tim một tình yêu. Coi cô này kia. Flower and thought, I wonder what kind of flower that is. Wouldn't it be great if you could pull out your phone, take a photo of the flower, and have an app tell you, that's a daisy or that's a lily? Well, that sounds like something a CNN could do. Classify the type of flower in an input image. Pre-trained networks can classify an image into hundreds of predetermined categories, from vacuum cleaners to volcanoes, elephants, and cauliflower, but not all the flower species you'd need for your flower app. So you can't just use a pre-trained network in your app. But rather than start over from scratch, why not take a network and modify it to fit your problem, and train it on some images of flowers? This process of taking a pre-trained network, modifying it, and retraining it on new data is called transfer learning, and it's a very effective way of tackling many deep learning problems. Ok, chúng ta lại tiếp tục. Đây là cái đồ thị để cho em hơn lên đây. Ta tiếp tục rồi. To perform transfer learning, you'll need three things. First, you'll need a network to train. The point of transfer learning is that you'll get that network by starting with a pre-trained network and then modifying it. Second, you'll need data to train with.
This means you need example images for which you already have the correct label. In machine learning terminology, this is known as supervised learning. The network will learn from examples with a known correct answer. Last, you'll need to specify a set of training options. Training involves applying an algorithm that iteratively improves the network's ability to correctly identify the training images. This algorithm can be fine-tuned with many parameters, such as how many training images to use at each step, the maximum number of iterations to take, the learning rate, or how aggressively new iterations should change the network parameters, and so on. So MATLAB needs you to specify a set of these training options when you train a network. But don't worry, you can often just use the default values for most parameters. Once you have these three components, the network, the training data, and the options for the training algorithm, training is pretty easy. Pass the three pieces to the train network function and wait for the train network to be returned as output. In the next activities, you'll create the three components needed to perform transfer learning for the flower images. Ok, tôi tiếp tục. Mô hình của nó, mô hình của một chuyên network thông thường. Thì đối với cái này thì chắc phải capture lại rồi. Sau này có vấn đề gì nghiên cứu không? Có thời gian nghiên cứu hết thì capture lại. Con 50% rồi nè, cố lên. Chắc tầm nửa tiếng nữa là xong thôi. Sau rồi chúng ta sẽ bước sang cái này. Rồi đến sách. Ok, tiếp. Không còn giá băng của ngày hôm qua, không còn vấn vương ký ức rồi sẽ phải nhòa. Vì giờ có em rồi, vì bên nhau đâu quên bao buồn đau. Sẽ mãi mãi bên em người ơi, sẽ mãi mãi bên em chẳng muốn xa rời. Hãy điều truyền tình nhẹ rơi như phim đàn, nhẹ lướt gió ngàn. Mình mãi bên nhau từng phút giây, sẽ mãi mãi bên em người ơi, sẽ mãi mãi bên em chẳng muốn xa rời. Dù rằng cuộc đời còn nhiều khi hay phũ phàng, với tháng trải ngang, hãy giữ trong tim một tình yêu. Sẽ mãi mãi bên em người ơi, sẽ mãi mãi bên em chẳng muốn xa rời. Hãy để truyền tình nhẹ rơi như phim đàn, nhẹ lướt gió ngàn. Mình mãi bên nhau từng phút giây. Sẽ mãi mãi bên em chẳng muốn xa rời. Dù rằng cuộc đời còn nhiều khi hay phũ phàng, với bao trái ngang, hãy giữ trong tim một tình yêu. Dù rằng cuộc đời còn nhiều khi hay phũ phàng, với bao trái ngang, hãy giữ trong tim một tình yêu. Ok. Làm nên thứ âm nhạc khác biệt cùng nhau. Đơn giản thôi. Biết Sài Gòn. Biết Sài Gòn đúng không? Ta xem clip. Work weights are adjusted so that the network learns to associate the given inputs with the given outputs. But even if the network can correctly classify all the training data, did it really learn anything? The real use of a network is to apply it to new images it hasn't seen before. It's good practice to reserve some of your training data for testing. This reserved test set is not used to train the network, only to evaluate its performance.
In this interaction, you'll use the split each label function to divide the images in the flowers folder into two separate data stores, one for training and one for testing. Đấy là training và testing. Chúng ta sẽ tiếp tục. Tôi nhớ ra bài nào hay hay tôi sẽ bật ra các đồng chí nghe. Tôi nghe rất khá là nhiều nhạc, cũng là một người yêu âm nhạc. Không có người yêu, không có bạn gái thì yêu âm nhạc. Âm nhạc nó diễn tả nỗi lòng và tiếng lòng và tâm trạng, lúc vui lúc buồn, nghe nhạc nó đỡ chán, cô đơn. Tại vì có gái đâu mà không cô đơn. Người ta có gái, người ta ôm ấp, người ta nằm ngủ, tôi nói chuyện. Tôi có đâu, tôi đọc chỉ có máy tính. Máy tính khác mẹ yêu con gái của tôi. Cho nên là thôi thì nhạc thôi. Có người yêu thì yêu âm nhạc. Đây. Sao? Chơi đi nè. Tác thứ hai. Lý Hải cũng có rất nhiều bài hay, mà tôi thích bài cung đàn của em đó. Bài đấy có âm hưởng, có tiếng đàn tranh, nhạc cũng nhẹ nhàng giống như là nhạc Trung Quốc. Tôi mà có tiếng sáo, tiếng đàn tranh là hai, đàn cò, đàn bầu là ba. Tự nhiên tôi thích nghe những cái tiếng nhạc cụ dân tộc, có thể là Trung Quốc hay Việt Nam gì đấy, cảm giác rất là hay. Ví dụ như cái bài Sứ Thanh Hoa của Trần Thị Lô, cái bài đấy nó có nhiều cái âm của dân tộc. The Unbalancing Training Data hay. Thì chúng ta sẽ nghe bài Sứ Thanh Hoa. Sứ Thanh Hoa nhạc Việt cover của Khánh Phương với cảm xúc ngọt ngào. Sứ Thanh Hoa đàn tranh. Đây. Ngọc Diệu Tiểu Yên Nhiên. Nếu như bạn đang muốn cải thiện tiếng Anh của mình thì đây sẽ là một khóa học online hoàn toàn miễn phí dành. Trên đời này không có gì miễn phí đâu. Có người bạn. Ôi mình luôn có nhau, nhớ những lúc xưa ban cơm lên đàn cùng với nhau. Trên con đường xưa anh và em không thể quên đi. Nhìn trên đá trong buồng xưa lá vẫn hay vui đùa. Trong lòng anh nhớ những mắt người con gái kia đôi khi hay tên hơn. Tôi trốn không và đó là lòng anh thấy cô đơn. Muốn nói với em rất nhiều, ta nói khi xưa. Một điều anh nói với em là đánh mình ta đừng quên. Kiểu vậy. Hoặc là tam thập lục gì đấy, buzen gì đấy, hoặc là sáo. Chúng ta sẽ thêm tiếp clip này. When training a network, your training images may not be sufficiently varied. For example, these images of flowers are generally taken up close with good lighting.
But if you're trying to build a mobile phone app, you really want the classifier to be able to cope with imperfect images, odd angles, substandard lighting, not well framed or cropped, and so on. An efficient way to handle these situations is to use an augmented image data store. The augmented image data store function takes an output image size and an image data store as inputs. The augmented image data store that's returned can be used as the training data input to the train network function. The images will be resized, but you can use optional inputs to control the preprocessing behavior. You can use the image data augmenter function to set up a set of transformations that you can apply to your images to make an augmented training set. These transformations include rotations, reflections, translations, shears, and scaling. You then pass the image data augmenter variable to the augmented image data store function as an optional input. Again, the augmented image data store can be used as the training data input to the train network function. Your training images are pre-processed automatically during the training. Đây là cái clip 6% rồi. Cố lên. When you look at the layers of a pre-trained network, you'll see that most of the layers are convolution, pooling, and rectified linear unit layers. These take the original input image and extract various features that can then be used for classification. The structure of these layers depends on the pre-trained network. The simplest type of network is called a series network. Information is passed in order from one layer to the next. But most pre-trained networks are called directed acyclic graph networks, or DAGs. DAG networks have a more complex architecture where information from one layer can be passed to multiple layers. Basically, in MATLAB, series networks are just represented as an array of layers. DAG networks, on the other hand, have an array of layers, but also need a way to specify the connections between those layers. Series networks don't need this because the connections between layers are implied. To perform transfer learning, you'll need to modify the network to suit your specific problem. But don't worry, most of the network will stay the same. You typically change just the last few layers. For example, here's the end of GooglyNet. Notice that the 142nd layer is a fully connected layer with 1,000 neurons. This takes the extracted features from the previous layers and maps them to the 1,000 output classes. Then the next layer, the softmax layer, turns the raw values for the 1,000 classes into normalized scores, so that, roughly speaking, each value can be interpreted as the network's prediction of the probability that the image belongs to that class. The last layer then takes these probabilities and returns the most likely class as the network's output. When you change these layers, the layer graph has the same feature extraction behavior as the pre-trained network, but it needs to be trained to map these features to your new image classes. When you train with new data, the network will learn that mapping as well as refine the feature extraction to be slightly more specific to your application. Ok, chúng ta tiếp tục. Thì đây là You can video explore có hết video làm bài tập. pre-trained networks or create networks from scratch using the Deep Network Designer app. First, load a pre-trained network. Here we're using ResNet 18. On the Apps tab under Machine Learning and Deep Learning, click the Deep Network Designer icon. Click Import and load ResNet 18 from the workspace. You'll see a zoomed-out view of the entire architecture. The Properties pane on the right contains a summary of the network. If you're performing transfer learning, the input and output layers are the most relevant layers. You can zoom in and select the input layer to see the image input size. You'll have to resize your images to match in order to use this network. Notice that the input size is grayed out. Since we've imported a trained network, some properties can't be edited. Scroll down to see the output layers. Remember, for transfer learning, you need to replace these two layers. Drag and drop the replacements from the layer library.
In the fully connected layer, set the output size to the number of classes in your dataset. Then you can delete the original layers and connect your new layers. You should probably check that your new architecture is valid before you try to train it. Click Analyze in the tool strip. There are no errors, so export the network to the workspace and you're ready to use these layers for transfer learning. Ok. Chúng ta sẽ trở lại với cái này. Rất là hay. Nghe mọi thứ một chút. Chúng ta tiếp tục cái này. Không mình. Giống như zoom in. Coi được các layer auto run bot gì đó. Analyze. Coi có lỗi không? Không lỗi. Rồi, coi thử bài tập này nó bắt đầu cái gì. Open Google Maps. Rồi. Display. Ví dụ 6 chút chẳng hạn. Lòng tôi thấy cô đơn.
như vậy. Thì, trong cái bài nàng thơ xứ Huế, cái đoạn cuối cùng có tiếng sáo rất là hay. Từ một bài hát chỉ có một vài cái giai đoạn, cái đoạn mà nó gọi là cao trào á. Từ các đồng chí nghe cái đoạn cuối này. Hương sen lúc nàng buông nhẹ nhàng thương ai chốn này, là nghiêng điệu nam ai kể chuyện nàng thơ thương nhớ Nghe tiếng sáo nó rất là hay, nó làm cho tôi giống như là tôi đang trở về những cái tuổi thơ ngày xưa với cây đa bánh nước sông Đừng. Nó làm cho tôi có cảm giác là nó hoài cổ, rất là hay, rất là tuyệt vời. Thì đây là lập trình ha, thẳng ra thì cây đa bánh nước sông Đừng. Không biết cái này nối rồi. Bảo là nối delete cái này auto run có gì đâu mà khó, mọi thứ đều có đáp án rồi, chính xác. C solution. Còn bài gì hay nữa chưa nghĩ ra, khi nào nghĩ ra tôi sẽ giới thiệu tiếp. Động cơ ga này, cơ mà đổ xăng để chạy mô phỏng 15 phút. Mr. Chu, always Chu, always there were Chu. Hai thuyết khoa học kỹ thuật. Nói gì đây? Shock mask layer. Đây. Là sao? Không hiểu. Để xóa đi nói rồi không? Document. Ví dụ cái động cơ như thế này. Top difference is the vetting on both sides. They vet the clients and they also vet the talents. I get to work with all sorts of different awesome clients. I find it so liberating to
người ta chế tạo cái động cơ á. Họ mô phỏng cái động cơ piston cỡ nhỏ, lắp rồi sau đó đây. Coi kết quả đây là cái chi tiết máy này, từng phần một lắp thành một cái động cơ như vậy. Cho những ai thích cơ khí để coi thử cái kết quả cuối cùng là nó chạy như nào. Piston như vậy. Sau đó ông đổ dầu vô, rồi chạy. Tạo thành một cái máy phát điện mini. Thì các bạn chỉ có thể xem cái clip này. Trong vòng 15 phút. YouTube có rất nhiều clip hay. Tôi không có thời gian xem hết. Tôi chỉ xem. Và chơi được ở nhà làm nghiên cứu được là tôi nhận. Oh yeah. Có một cái giai đoạn trong cuộc đời tôi nghe nhạc nhiều quá, và trong đầu tôi luôn có tiếng nhạc, tôi nghe nhiều quá đầu tôi chưa quá nhiều được âm thanh trong đầu, nhưng mà giờ giai đoạn này hết rồi. To perform transfer learning, you need three things. First, you need layers that represent your network. Then, you need a data store for your training images, with the labels property storing the correct labels for those training images. And last, you need a variable holding your training algorithm settings. Once you have these three components, training is easy. Just give these three items to the train network function and set it running. When it's done, you'll get back the newly trained network with layers just like the input network, but with updated weights. By default, you'll see a text display showing the progress of the training. Accuracy is the percentage of the training images that the network classifies correctly. You want to see that increasing during your training. However, accuracy doesn't measure how confident the network is about each prediction. The loss is a measure of how far from a perfect prediction the network was, totaled over the set of training images. This should decrease towards 0 as the training proceeds. You may often see the accuracy plateau at its maximum value while the loss value continues to decrease. This is good. It means that the network is still getting better at differentiating between the categories, even if the final predictions may not be changing. Đây là một cái gọi là mini bus là cái gì? Mini bus nó còn được biết gọi là e-box. Chúng ta sẽ dịch nguyên cái này trên Google Translate. Nó nói cái gì? Mỗi lần lặp là một kỷ nguyên, một e-box. Ở đây một lần lặp
Thời gian là 0,47 giây, 3 lần là 10 giây 31. Đây là một millibat. Max import size. Thì tôi nghĩ cái này sẽ cần thiết, nên tôi sẽ capture lại. Ông chỉ có thể xem. Chữ nó hơi nhỏ, vì phóng to là xem. Rồi, bắt lại với 100%. Terminal xin vào GPU này. Rồi nét. Một số hàm. Giới thiệu các hàm nó làm 18% rồi. Background, ta sẽ follow solution. Part 1, vẽ đồ thử training loss. Tiếp ra thực hành thế này nó đụng đỡ chán hơn so với đọc lý thuyết cho. Lý thuyết cho chán lắm. Ngủ. Mà tôi cũng đang muốn buồn ngủ đó. Mất ngủ thì đồ thị như thế này. Tôi copy paste là coi kết quả thôi. Còn phải nghiên cứu cho nó sâu xa. Có đáp án rồi mà. Không có đáp án mình phải xem đáp án. Đây là một cái cách tư duy nó cũng khá là hiện đại. Cái gì còn có rồi thôi. Nó sẽ tư duy thông minh hơn. Ta tốn đỡ tiết kiệm trí não hơn. Nhiều người thích thử thách, thích trong gai, mà tôi thì không thích. Tôi thích sự bình yên. Bình yên trong tâm hồn, sống bình yên. Sống trung bình. Bình yên là được đó. Bình an, bình yên, yên ổn. Không cần phải quá giàu, cũng không được quá nghèo. Cái trung bình. Khá. Sao có đủ cơm ngày 3 bữa, có một cái nhà để ở, che mưa che nắng, ốm đau có thuốc, có tivi để coi, có mạng để lướt internet để học, có điện thoại, có máy tính, cái xe đạp để đạp tập thể dục. Khi có tiền rồi giờ thì mua xe máy mà chạy, rồi mọi có. Giờ nữa mua xe hơi, rồi đi du lịch, đi nhậu, đi bộ dạo quanh xóm. Có tiền nữa đi về thăm Nghệ An, Quảng Bình, Điện Biên Phủ, lại chuyến ngày xưa, gặp lại đồng đội cũ. Có tiền nữa đi du lịch nước ngoài. Có tiền thì ở trong nước thôi, du lịch buổi. Con này gót lỗi mình. Rồi nếu có tiền nữa ủng hộ người nghèo. Giúp đỡ bà con xóm có thể. Rồi đi Tây Bắc, đi thăm lại Bác Bó các bạn, ra Tân Trào, đi du lịch tâm linh, du lịch lịch sử. Không thì du lịch qua mạng nhỏ qua YouTube các bạn. Có tiền đi máy bay, có tiền đi xe đò, tàu lửa. Chung thì tùy vào điều kiện.
sẵn có mà có những loại hình du lịch khác. Nhiều khi không còn phải đi du lịch công nghệ metaverse và thế giới ảo, chẳng còn phải đến nơi đeo cái kính AR/VR để nhìn thế ảo. Nói chung làm sao có một sức khỏe tốt là được, đâu bệnh, cuộc đời bình an, những thứ như là công dân sự nghiệp tiền tài vật chất yêu nó chỉ là vô thường, gió thoảng đây. Có những người quá quan trọng vật chất phần tiền, có những người quá quan trọng về tinh thần. Tôi thì tôi cân bằng, cái nào cũng có lợi ích đầy đủ, làm sao đầu óc nó thanh thản. Nếu giàu mà đầu óc thanh thản thì cứ giàu, óc nó thanh thản, bình an, không có đau đầu mất ngủ. Tỷ phú mà ngày nào cũng lo lắng về tiền bạc, sống làm sao tự do được. Hồ Chí Minh có bài thơ rất hay là sống ở trong ao, tinh thần ở ngoài ao. Tinh thần ở ngoài ao. Muốn lên sự nghiệp lớn, tinh thần càng phải cao. Chính là bài vô đề. Ngục chung nhật ký. Như vậy, sao ta có một cái tinh thần nó thanh cao, cái nhẹ nhàng, không phải quá lo lắng về châu Á gọt tiền. Là cái kết quả thế này, we did that. Ta xong 84% rồi, một chút nữa là xong. Đó là xem là clip nữa là xong. You've trained your network and evaluated the performance. Now what? If the performance is good enough, then congratulations. You've made a network that can be put into production as part of your whole application. But often the results you get when you first train the network aren't as good as you need. So what do? Remember that the train network function takes 3 inputs: the network, the training data, and the options for the training algorithm. You can change all of these to see if you get better performance, but you're generally best starting with the options. The learning rate and momentum are the 2 key parameters that affect how the training algorithm updates the weights. Recall that the goal of training is to minimize the loss function, which is a measure of how badly the network performs on the training data. A common way to visualize the training process is to imagine that you're trying to find the bottom of a valley. The height of the ground is the value of the loss function. Your north-south location is one weight value and your east-west location is another. Of course, real networks have thousands of weights, not just 2, but the principle is the same. The gradient descent algorithm works by looking at the height of the ground at a few places around your current position and using that to figure out the gradient or direction that the ground slopes down the steepest. Then you simply take a step in that direction, which brings you to a new... Nhìn chẳng khác gì các đường động đất. Mô hình 3D, 2D gì đó. Từ những quan hệ giữa các đồ thị với nhau, chúng ta có thể tính toán được các đại lượng tham số. Ví dụ như loss function hay mất mát. New set of weight values. But how big a step do you take? The size of that step is the learning rate. If the learning rate is too small, you'll need to take a lot of steps to get to the bottom, and that takes time. But if the learning rate is too big, you might end up jumping around all over the place. If your weights have blown up and your network is giving terrible performance, or even not working at all, the first thing you should do is divide your learning rate by 10 and try again.
Gradient descent with momentum tries to stop the jumping around without having to take really small steps. You start off going straight down the direction of the gradient, but at the next step, you don't completely change direction to the new gradient direction, but instead you turn toward that direction, similar to the way you would if you were a mass traveling in your original direction, but now being pulled in the new direction by a force. Your next step is therefore in a direction that's a weighted average of the previous direction and the new direction. That weighting is set by the momentum option. A common problem with all machine learning algorithms for supervised learning is overfitting. This is when your model does well at classifying the training data, but performs much worse on the test data. What's happened is that you've learned the details of the training data set rather than the general patterns. One way to prevent this is to use some of your data for validation. During training, after you've used your training data to update the network, test the network's performance on the validation data. Keep training while the performance continues to improve on the validation set. But once that performance starts getting worse, stop the training because you may be starting to overfit. Use these options to use validation during training. Đây là một số hàng function. Tóm tắt lại các bạn xài. Chúng ta sẽ rất là đến những cái module cuối cùng rồi. Ví dụ như là những con sâu như thế này. Đây là một cái tập dataset của con sâu. Sau người ta training sau người ta sẽ biết là con sâu đấy sống như đã chết. Còn một con sâu sống như thế nào thì nó sẽ chết như vậy. Download. Congratulations! You're on your way to using MATLAB to do real practical deep learning. This tutorial focused on using CNNs to do image classification, but this is just one of the common applications of deep learning. You may want to determine the location of objects in an image. This is very common in automated driving systems. For example, are there pedestrians in this image? If so, where? Or you might have time series data. Based on the weather last week, will it rain tomorrow? The concepts you learned will help you if you want to investigate these other applications. You'll have to tweak your setup, but you'll use the same 3 components to perform deep learning: layers that represent the network, training data, and training algorithm settings. In this tutorial, you used pre-trained networks, and you learned how to perform transfer learning by retraining them on new data. While this is a very efficient workflow for many applications, for some problems you may have to build and train a network from scratch. The good news is that implementing this in MATLAB is almost exactly the same as performing transfer learning, except this time you build the network. But you'll need to know what network architecture you want. For this, it will help to learn some of the background theory on the different types of layers and what they do. Check out the MathWorks webpage for more resources to help you build your deep learning application. Thì đây là deep learning sau. Đây là hoàn thành. Đây là hoàn thành khóa này. Đây là một vài cái sự khảo sát. Ví dụ như là này cho họ 10 điểm. Good education. Sau đó là nó code channel. Không có cái chìa khóa. Cái chìa khóa cơ bản 3 ngày, 2 ngày. Rồi cái chìa khóa về sử dụng cộng thì chúng ta sẽ để nó ở trong cái Pika education. Khi nào cần học thì chúng ta sẽ như vậy.
Cái này gọi rất là nhiều thứ. Sau này chúng ta sẽ tiếp cái deep learning này. In the first video, we covered how deep learning can be used. Không có thời gian, chúng ta phải tua thôi. Và đọc độ cao. Rồi tôi viết ebook. LIDAR, image, radar, xe tự hành. Ba cái phần cấu thành của cái xe tự hành tại chính là LIDAR, radar và image. Từ riêng cái phần xe tự hành đó, đây sẽ chắc là công nghệ AI này. Device forecast, sensor, LIDAR này. Cái này cái ấy rồi. Như cái này xem rồi, xem lại thôi. Đây là xong. Không file hay rồi. Tôi đọc tôi nhớ, tôi chuyện không nhớ. Đây là xong. Còn cái deep learning này thì coi để tôi đó nha. Sao bạn mẹ chán thôi. Coi tiếp theo này. Cũng 1 tiếng rồi. Thì xong nó cái này rồi up clip lên. Bạn mẹ chán quá. Cái này sao cứ khoa học vậy? In the first video, we covered how deep learning can be used. Lăm, 25 thứ 8 còn 40. 40 rồi. Ta không có thời gian nữa. Chúng ta coi nhanh cái này. Ví dụ là waveform. Cái chạy tầng ban rồi an. Waveform là gì? Là cái này dùng cho công nghiệp truyền thông. Telecommunication. Radar là thiết bị giao tiếp là RF. RF và HF luôn. Nó xử lý rất nhiều vấn đề. Ví dụ các ông nghiên cứu về 3G, 4G, 5G, 6G, 8G, 9G. Thì phải còn một cái bộ transistor là truyền 6 và bộ receiver là 6. Ví dụ DPSK này, cái mã bit như thế này. Binary phase đây. Cái này trong viễn thông, công nghệ viễn thông rất cơ bản rồi. Hai học môn communication system để làm sao tránh được nhiễu. Ta coi hình này chúng ta đủ biết là còn phải đủ radar từ đảo ra trên những tàu, truyền đi truyền qua truyền lại. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156
6. Đọc thế này rất là trực quan luôn. Trường 6. Các đồng chí cứ xem nó mô tả gọi là cái gì được xem. Nhớ là mấy đồng chí VNPT rồi Mobifone rồi theo rồi. Modulation, time domain. Xử lý lọc nhiễu, có thời gian, có tần số. Xử lý nhiễu. Xử lý nhiễu thế này. Dùng AI lọc nhiễu. Để thuật toán là gì? Sẽ full. Làm sao cho transmitter và receiver nó cùng được không bị nhiễu. Rồi cơ chế xử lý ảnh. Rồi tiến hành code đi. Modulation. Chín mươi phần trăm này cũng tương đối tốt rồi. Tên của anh ấy. Deep Learning for Engineer. In the last video, we talked about how we need data to train a classification network. Signal dot that's now going in there. Rồi ảnh bị lỗi.
Thì xoay nữa, thử. Up, down gì đó. Pháp Fourier trên con. Cái đẹp rồi. Cắt những cái đoạn bằng ra. Continue TT rồi liên tục như là về. Thêm một số kỹ thuật xử lý đồ thị và âm thanh. Khổ. Despite how close these words are to each other, the patterns they make in the spectrogram Từ cái đấy chúng ta sẽ biết được nó là từ cái đồ thị sóng âm nó sẽ biết được là cái chữ là gì. Ví dụ allow, allow em, allow Ali. Có nghĩa là phân tích âm thanh thành chữ viết, âm thanh với giọng nói, biết được nó đang nói cái gì. all have defining features that make them different from each other. And if I say như vậy. Và sau đó đối với cái đồ thị như thế này thì nó nói cái gì? Thì chính là dùng AI để sao xử lý âm thanh, sound processing. Cái này chúng ta sẽ cho nó vào công nghệ AI. Sound processing. Công nghệ AI là xử lý âm thanh. Vậy. Cứ từ từ tôi bóc tách thông tin này tôi sẽ cũng hoạt dần thôi. Cuối trong này tôi học là đây là một cái phương pháp nghiên cứu khoa học của tôi sẽ giúp cho tôi quản lý được các ý tưởng theo thời gian thực, sự tiến hóa của ý tưởng. Còn tiếp clip tiếp tên thì đây là cái left and right. Not high registering anything. Forwards and backwards. Up and down. All right, let's give a high five a shot. five. Oh my gosh, that's awesome. I can't believe that worked. In the first video in this series, I talked about how we can use deep learning to recognize complex patterns in data. And I sort of jokingly stated that one example could be to recognize and count high fives using an accelerometer. Well, it turns out it wasn't so much of a joke because this is me testing it out on a network that I just trained. And it's working surprisingly well. So in this video, I want to talk about how this was accomplished, the data pre-processing I did, and why transfer learning made it possible for me to solve this problem in just a couple of hours. So I hope you stick around for it. I'm Brian, and welcome to a MATLAB Tech Talk. For this project, I'm using a simple MEMS accelerometer that's wired to an Arduino.
The Arduino reads the sensor and prints the measurements onto a serial bus, which is then connected to my computer via USB. And I'm reading the serial bus with MATLAB and plotting the last second and a half of data onto the screen. And you can see as I move the accelerometer around how it changes the plot accordingly. Now, this is just sort of random motions, but what I really want is something that can recognize a very specific sequence of accelerations, the high five. Now, of course, this was kind of a simple high five motion since the cables I'm using are quite short, but this is going to be the motion that I'm going to teach a deep neural network to learn. And you're just going to have to use your imagination that this is a full-scale high five in all of its glory. Okay, so this is the acceleration pattern that I'm looking for. And the general approach I'm taking to solve this problem is to turn this three-dimensional cách họ xử lý audio spectrogram. And I can do that here as well, and it would probably work just fine. But what I'm going to do instead is use the continuous wavelet transform to create a scaleogram. scale và scale x scale y thuộc z như vậy xử lý các đồ thị của mình scaleogram a very obvious pattern. And we can now take this processed data and train a deep neural network to find that obvious pattern. But in order to do that, there are at least two things that I need still. I need some training data with labeled scalograms of high fives and some with no high fives, and I need an architecture. Let's talk about the architecture first. Rather than design and train an architecture completely from scratch, we can build on what already exists with transfer learning. là architect nó cũng giống như là trên một cái ảnh thôi, thì thay vì một cái ảnh nó đồ vật thì sẽ là một cái ảnh phổ, ảnh về quang phổ này, về âm phổ gì đó, âm phổ gì đó, phổ của sóng âm, phổ từ chuyển động, trên thôi, ví dụ Google Net ra các ông ấy sử dụng cái mô hình kéo thẳng, nó gì khác biệt. Thiết bị phần cứng cũng đơn giản, cái mặt Arduino cái cảm biết chuyển động, trend không, ready, cứ lặp đi lặp lại, cứ phổ xuất hiện là nó hiểu là ra hai file, thì sau này cứ có data là vào, ok. Phổ thì cái vấn đề phân tích âm thanh cũng thế thôi, cũng trí tuệ nhân tạo để phân tích âm thanh bằng chữ viết, chữ viết tay gọi là speech to text hoặc text to speech gì đó. Bạn cho data đầu vào để giảm phổ, rồi cho output đầu ra đánh label này. Không khó, nó thay đổi cái data type, cái gọi dữ liệu, máy học được hết. Thì sau này nếu mà có trung chấm động đất hay có tín hiệu dưới mặt đất thì AI cũng có thể đọc để xử lý cái trung chấm như thế thì có phải động đất hay không, có xảy ra động đất hay không. Thì analog lên xuống qua lại đó, thì nó sẽ biết được đâu là hai file, đâu là không hai file. Cái dự án này rất là particular pattern recognition problems and whether a technique like this could help you with classification. This is where I'm going to leave this video, but in the next video I want to talk about verification of these trained networks and how we can be confident that they're going to work. So if you don't want to miss that or any other Tech Talk video, don't forget to... Và cái cuối cùng
model. In the last video, I showed how I built a high five counter by retraining an existing deep neural network. I went from basically nothing to something that runs in about 2 hours, which is pretty awesome. But simply getting a model that can classify your data isn't the end of the deep learning workflow. Some other things that we need to consider are that the trained network is usually part of a performance character. I hope you stick around for it. I'm Brian, and welcome to a MATLAB. I want to just reiterate my usual links. Well, I think it's reasonable to want to know whether the network works. Hai cái phổ, hai file thì nó như thế này, không hai file thì nó như thế này. Or not. And we know that it works in some fashion because during the training process, doubt solution space, then we could be 15%, lại 15%. confident that the network will become a network data, a continuous stream of scalograms. And I want to count the number of high fives in my data. That means that as the data, high five in it. And my network is going to return a high five label several times in a row. And beyond that, due to the errors in this network, that was the 1 out of 40 that it mislabels, some of these frames are going to be mislabeled. And both of these things will cause my counter to be off if I just assume each scalogram that is labeled a high five is actually its own unique motion. So the neural network works as well. Approach to test the buffered data into a scalogram. 4 seconds, because the difference is how many see it in action. 5, right here at the beginning. The counter only registered scalograms were laid between the actual high five and when it was counted. And this is due to the fact that my network was trained. Đây là cái đọc set của nó. Bạn có thể làm một cái rồi cánh tay robot. Cái file kia làm sao cho cái tay robot nó tự hai file với con người. Đọc file. Xử lý âm thanh này, xử lý số này. Khá là cool ngọt, tôi nói thẳng là cool ngọt. Cool ngọt nhưng mà cool ngọt thôi. Tôi lại. Google Net. Trên folder đi. Table data. Bây giờ chúng ta xong 5 video. Xong 5 video về AI MATLAB. Đang nghỉ ngơi chút rồi. Cái này nó có chút